lưu hở hai <laughs> cho cho khổng nhớ trâu cho dây rò bỏ to hai <laughs> tiề xí mua của chùa giữa lúc họp phiêu dành tụ đuối từ nó trâu nỉa chỉ sợ đờ lò lấy chuyến thử sĩ có nó mua tôn tô giặc khổng tứ bỏ tha trà cho tha trà to mật tàu biết hai cho khổng trở ta xí nọ cho gây y tứ tàu ô cốp do lúc họp phiêu để xa còn mỗi giặc sổ chùa chỉ tàu tiếng của tàu sẽ bao thiên tàu giặc không mua tàu tàu giặc ý a à cơ bế cho hợp tác xã lọt trong xin bầu chỉ mua không thiết thiên tàu giặc không nho sổ chùa mua dành cho miền dông thì đu nhỏ trong tận giặc không ô cốp nhóc hợp tác xã nọ Giang linh đã sát tàu ua ít xí mua, tài nó nọ sẽ là tư mua trừ xí nhá trầu sổ của chùa. Tàu cá linh đã xong kỳ tệ trong cuộc chùa mua sổ của chùa tư bỏ hạ tiết trong linh đầu tủ dùa. Giang linh đã trừ xí nhát trầu tế trở lên tư lọ của linh bầu trò. Họ kế sau, nhá trầu sổ ổn đề, tàu trai linh tỷ. Xong nó tư bỏ tàu hạ tiền mua trầu sổ của chùa tổng kỳ tư nhiệt con dụ đi trả cỏ cho hợp tác xã cho doanh nghiệp cho để mua tổ tiết khổng trợ ô cốp tạ sĩ nọ nhóc trầu sổ của chùa chi linh tờ tứ của tới họ không mua kiệt trong xã đờ chi linh tờ cho khổng ô cốp tạ sĩ nọ tư mua nhóc trầu sổ tạ trả đọc hóa trợ chi linh tờ trút trầu lì cho trong án chiến đình của y cho trầu tạ sĩ nọ nhóc trầu đỡ san phong mát tư mua tổng đầu tạ rò hậu tan cho pe sảnh cho khổng ô cốp nhỏ trỏng tàu mua uo tiết tàu trừ xỉo tế trời Việt Nam vừa lên bỏ tiền mua trỏng tàu khởi trở trỏng nhiệt chỉ phê xanh nhỏ trỏng tàu thật trạ tì xỉ do trỏng tài xỉ nỏ cho tin anh xỉ nhất chuột xỉ khởi trở hộ tế trời vừa lên vào ba trỏ tăng trò sẽ đợi mua tàu tiết khống số thâu đơn đại cho khống trợ ô cốp kho nỏ thứ mua trò trội sổ hút chuột kia trỏ sẽ đợi tàu bấu giò kho kiếm một khống nỏ kế là một cờ thiết thiện để xét trừ gì chia nhất trong hậu tuổi tranh từ ba đồng nhiệt dịp bê sảnh ta xìa. Trang bổ thông tin hiện truyền thông bỏ to hơi địa sông nò, ngôn lên đời trí triều giả khổng, nhất trong đời phát nông nghiệp tạo của trừ sĩ mua trầu sầu của chùa, hậu cho khổng rong trợ ô cốp do khó trừ sĩ rong lên tài.